Tony chào bà con, cô chú, anh chị và các bạn nha. Hôm nay bà con khỏe không? Tony thì đang lái xe ở Việt Nam và muốn chia sẻ một chút cảm nhận lái xe ở Việt Nam. Thì mình đổi cái bằng lái ra bằng Việt Nam mình mới lái xe được nha bà con. Lái xe ở Việt Nam thì thật sự nó khác so với bên Mỹ. Ở Mỹ thì xe cộ đi theo cái làn đường rất là rõ ràng, ít có chuyện mà bất ngờ. Còn ở Việt Nam nhầm khi khác hẳn luôn, xe máy có thể băng đến bất cứ lúc nào từ mọi hướng luôn. Quay đây là cameraman. Đặc biệt là mình qua mấy cái vòng xoay roundabout, hay người Việt mình gọi là bùng binh thì mình không có dừng lại, dù đông xe mình phải nhích từng chút một luôn. Cho nên lái xe ở Việt Nam mình phải tập trung cao độ luôn. Tuy có cái phần hỗn loạn nhưng mà nếu mình quen rồi thì mình sẽ thấy một cái luật ngầm trong giao thông ở Việt Nam thú vị lắm. Kế đến thì Tony chia sẻ một chút về Việt Nam nha. Tony thì có chia sẻ rồi, sống ở Việt Nam thì được 2 năm. Cuộc sống ở đây thì nó khác so với bên Mỹ nhiều lắm. Cái điều mà mình cảm nhận rõ nhất là cái không khí ở đây thoải mái hơn, ít áp lực hơn. Ở Mỹ thì mọi thứ nó đều phải đúng giờ, rồi lên kế hoạch, rồi tiền nhà, tiền bảo hiểm, chi phí sinh hoạt rất là cao. Còn ở Việt Nam thì với khoảng chừng 1.000 đô la một tháng, khoảng chừng 26 triệu Việt Nam đồng là mình có thể sống khá thoải mái ở Việt Nam, không có thiếu thốn gì. Dĩ nhiên là cũng có người về Việt Nam xài xả láng luôn. Bạn bè của Tony nhầm khi tiêu xài đến 2.000 đô, thậm chí 5-7.000 đô một tháng, mấy chục triệu cho đến 100 mấy chục triệu. Rồi họ thuê căn hộ cao cấp, rồi đi spa, vũ trường, rồi du lịch liên tục luôn. Sống ở Việt Nam tốn ít hay nhiều là tùy vào cái bản tính của mỗi người, chứ nó không có cái con số cố định đâu. Nhìn chung thì sống ở Việt Nam không bị áp lực, không bị stress. Chỉ cần mình biết cái cách thích nghi, sống đơn giản một chút là cảm thấy bình yên, vui vẻ hơn rất là nhiều. Còn nói về thuê nhà nguyên căn hay là thuê căn hộ chung cư, cái nào sẽ phù hợp hơn? Tony muốn chia sẻ thêm về cái chuyện thuê nhà khi sống ở Việt Nam. Thật ra cái việc chọn thuê căn hộ chung cư hay là nhà nguyên căn là tùy vào cái sở thích và cái tính cách của mỗi người. Riêng Tony thì lại thích thuê cái nhà nguyên căn hơn, hoặc là thuê cái căn studio nằm trong một cái căn nhà lớn của người dân. Cái cảm giác nó gần gũi, thân thiện và thoải mái hơn. Có thể vì Tony quen với lại Việt Nam rồi, còn cô chú bà con kiều bào hải ngoại mới về chưa quen thì sẽ sợ sệt, cho nên thuê cái căn hộ chung cư nó sẽ an toàn hơn, thoải mái hơn, có bảo vệ, rồi thang máy tiện nghi hiện đại hơn. Về cái giá cả thì không có chênh lệch nhiều. Căn studio xinh xắn có thể thuê với cái giá là 8-9 triệu đồng một tháng. Trong khi đó thì cái căn chung cư ở khu vực ngoại thành thoáng mát thì cái giá thuê cũng dao động từ 9 đến 10 triệu thôi, khoảng chừng 300-400 đô một tháng. Quan trọng là mình cảm thấy phù hợp với cái nhu cầu và cái phong cách sống của mình thôi. Mỗi người mỗi cách. Bà con kiều bào về Việt Nam sống bao lâu cũng tùy duyên thôi. Theo Tony quan sát và trải nghiệm trong suốt 2 năm sống ở đây, mỗi người khi mà về đây lại có một cái cách sống và cái thời gian lưu trú khác nhau. Có người chỉ về chơi 1 tháng, 2 tháng là quay về Mỹ. Họ xem Việt Nam như là một cái kỳ nghỉ để mà thư giãn, thăm bà con, ăn uống này nọ thôi, rồi họ trở về với cái công việc, cái guồng máy công việc cũ. Nhưng cũng có người sống lâu hơn, có người sống 5-7 tháng, có người sống liên tục mấy năm trời luôn chưa quay về Mỹ. Có thể là họ đã nghỉ hưu, hoặc là làm việc online, hay là
có tiền đầu tư gì ở bên Mỹ á, cho nên họ dùng cái số tiền đó và không có bị ràng buộc cái thời gian ở Việt Nam. Họ cảm thấy cái cuộc sống ở Việt Nam thì thoải mái hơn, chi phí thấp, rồi có bạn bè này nọ, có cái không khí gần gũi ấm áp, tình người hơn, dễ kết nối. Ở Việt Nam thì người dân bạn bè dễ kết nối hơn là ở bên Mỹ. Bà con, bây giờ để cameraman quay cái toll road ở Việt Nam nè, là cái trạm thu phí đó bà con. Đây là làn thu phí tự động nha. Chắc bà con nhìn ở đây là chắc biết ha. Làn thu phí tự động. Thì ngoài ra Tony thấy có nhiều người về đây rồi quen với một người phụ nữ, một cô gái Việt Nam hiền lành, chăm sóc cho họ mỗi ngày. Họ sống như vợ chồng, cùng nấu ăn rồi đi chơi với nhau để mà có cái niềm vui tuổi già, không cần ràng buộc giấy tờ hay là cưới hỏi gì rườm rà. Cuối cùng thì mỗi người thì có một cái lựa chọn riêng, miễn sao là họ thấy hạnh phúc là đủ rồi. Sống ở đâu cũng được, quan trọng là sống với ai và sống như thế nào. Dạo gần đây thì tôi đi nhận được khá nhiều cái tin nhắn của các bạn sống ở nước ngoài hỏi rằng Tony ơi, về Việt Nam thì có thể làm được công việc ở Việt Nam hay không? Thu nhập ở đây ra sao? Thì Tony nghĩ cũng có rất là nhiều người rất là thích cái cuộc sống ở Việt Nam vì thoải mái, chi phí thấp, cho nên họ mới hỏi về cái công việc ở Việt Nam như thế nào. Thì nếu mà bà con anh chị về Việt Nam mà vẫn có cái thu nhập từ bên Mỹ, như là cái lương hưu trí, rồi cái tiền tiết kiệm, tiền đầu tư, thì sống ở Việt Nam rất là thoải mái. Chi phí sinh hoạt ở Việt Nam thấp hơn nhiều so với bên Mỹ. Nên với 1.000 đô la một tháng là có thể sống ung dung, không có thiếu thốn gì. Nhưng mà nếu mình về Việt Nam với cái mong muốn tìm cái công việc khác để mà kiếm tiền thì là cái chuyện khác nha. Ví dụ những cái công việc phổ thông, nhân viên văn phòng này nọ, thì cái thu nhập khoảng 7-8 triệu đồng một tháng. Văn phòng thì có thể được 10 triệu, 12 triệu, 300-400 đô một tháng. Thì cái thu nhập như vậy quá thấp so với bên Mỹ. Ngay cả những cái người bạn của Tony dạy tiếng Anh ở trung tâm lớn ở Sài Gòn mà lương chỉ có 20-25 triệu, là chỉ 1.000 đô la thôi. Đó là công việc trí thức nhưng mà lại cái lương rất là thấp. Cho nên tóm lại là nếu mà anh chị có cái nguồn thu nhập ổn định từ Mỹ thì về Việt Nam sống rất là sướng. Còn nếu về đây mà để tìm việc làm thì cần chuẩn bị tâm lý và cân nhắc kỹ, vì cái mức lương ở Việt Nam còn rất là thấp. Thưa quý vị và các bạn, Tony cũng chia sẻ xong một vài cái cảm nhận thực tế sau hơn 2 năm sống và trải nghiệm cái cuộc sống tại Việt Nam. Từ cái chuyện lái xe trên đường phố đông đúc đến cái chuyện mà thuê nhà chi tiêu hàng tháng, hay cả cái câu hỏi về Việt Nam có làm việc được hay không. Tất cả là những điều mà rất là nhiều bà con, cô bác, anh chị ở hải ngoại rất là quan tâm khi mà nghĩ đến cái chuyện trở về quê hương. Cuộc sống ở Việt Nam thì có những mặt thuận lợi như là chi phí thấp, gần gũi, tình cảm, không khí thoải mái, nhưng cũng có những cái khó khăn. Nếu bạn chưa quen hoặc là không có cái nguồn thu nhập ổn định từ nước ngoài. Tony cũng đã chia sẻ tất cả rồi. Hy vọng là những chia sẻ của Tony hôm nay sẽ giúp bà con, cô bác, anh chị, các bạn có cái nhìn thực tế hơn, rõ ràng hơn để mà chuẩn bị tốt cho cái hành trình của mình. Dù là về chơi vài tháng hay là quyết định ở Việt Nam lâu dài. Tony rất là cảm ơn bà con, cô bác đã theo dõi video. Tony đang lái xe, bây giờ phải tập trung lái xe rồi. Chúc quý vị, bà con, cô chú, anh chị và các bạn một ngày bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.